Sau khi gửi lời chúc mừng đến Phùng Thiệu Phong vào ngày lễ tình nhân, Triệu Lệ Dĩnh lại đăng một bức ảnh xinh đẹp khác, cô và Lâm Canh Tân. Gần đây, Triệu Lệ Dĩnh đã chia sẻ thông tin tham gia tiệc mừng bộ phim cổ trang Giả Tưởng, Phùng Hành, thông qua các nền tảng mạng xã hội. Lần này, cô tham dự tiệc mừng cùng đoàn làm phim Phân Sinh để ăn mừng bộ phim kết thúc thành công và đạt được những kết quả xuất sắc. Đây cũng là sự khích lệ và khẳng định to lớn đối với toàn thể nhân viên. Tôi tin rằng con đường tương lai của cô ấy sẽ ngày càng rộng mở hơn. Gần đây, Triệu Lệ Dĩnh đã chia sẻ một loạt ảnh đẹp khi tham dự tiệc mừng cùng Phong Hưng trên trang mạng xã hội cá nhân của cô. Trong ảnh, cô diện một chiếc váy tươi tắn, thanh lịch, kiểu tóc đơn giản, sáng màu và trang điểm nhẹ nhàng. Tại tiệc mừng, anh đã có những cuộc trao đổi thân mật với các nhân viên khác và được mọi người yêu mến và công nhận vì thái độ tích cực của anh. Trong ảnh chụp chung, Triệu Lệ Dĩnh cũng có màn tương tác ngọt ngào với Lâm Canh Tân. Hai người rất ăn ý, một trước một sau, cùng nhau làm mặt xấu, trông vừa tinh nghịch vừa đáng yêu. Tôi mong đợi và tin rằng sự tương tác như vậy sẽ thiếu màu sắc. Sự kiện ăn mừng này rất quan trọng đối với Triệu Lệ Dĩnh để tôn vinh những nỗ lực trong quá khứ của cô. Chính vì vậy, cô đã công khai bày tỏ cảm xúc của mình trên mạng xã hội với dòng chữ cảm ơn tình yêu của mọi người và nhận được vô số lời chúc phúc cũng như phản hồi từ người hâm mộ. Loại tiệc mừng này là để ăn mừng sự kết thúc thành công của loạt trận và thành tựu của và xếp hạng, đặc biệt là trong việc kiểm soát cốt truyện và hiệu ứng hình ảnh, cũng dễ thu hút và gây ảnh hưởng hơn. Dàn diễn viên của bộ phim cũng rất mạnh. Sự góp mặt của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh cùng các diễn viên xuất sắc khác khiến toàn bộ bộ phim tràn ngập những điểm nhấn và bất ngờ, khiến mọi nhân vật đều được khán giả yêu thích. Động lực thăng tiến trong sự nghiệp đang ngày càng trở nên rõ ràng hơn. Dù là ngoại hình hay khả năng diễn xuất vững chắc, Triệu Lệ Dĩnh vẫn còn nhiều tiềm năng để đột phá. Tôi tin rằng sự phát triển trong tương lai của cô ấy sẽ thuận lợi hơn và cô ấy sẽ mang đến cho khán giả nhiều tác phẩm xuất sắc hơn, mang đến sự thú vị khác nhau cho mọi người và để nhiều người nhận ra sức hút của cô ấy. Ngoài những thành tựu nổi bật trong sự nghiệp, Anh còn rất hạnh phúc trong chuyện tình cảm. Cô và Phùng Thiệu Phong luôn được mọi người ghen tị vì là cặp đôi nổi tiếng. Trong tiệc mừng, Triệu Lệ Dĩnh đặc biệt thích và đăng lại bài viết dành cho ông xã Phùng Thiệu Phong, viết cùng nhau cố gắng, cổ vũ lẫn nhau, công khai bày tỏ sự chúc phúc và ủng hộ lẫn nhau, khiến nhiều người hâm mộ cảm động sau khi xem. Tôi hy vọng họ có thể tiếp tục và trở thành tấm gương tốt cho các cặp đôi nổi tiếng khác. Khi tham dự tiệc mừng cùng đoàn làm phim Phượng Hoàng, tôi đã được chứng kiến khía cạnh đa năng của Triệu Lệ Dĩnh. Tôi tin rằng sự phát triển trong tương lai của cô ấy sẽ ngày càng tốt hơn và cô ấy sẽ có nhiều tác phẩm hơn nữa khiến mọi người phải ngạc nhiên. Tôi rất cảm động và được truyền cảm hứng, và tôi mong chờ màn trình diễn tuyệt vời của Triệu Lệ Dĩnh và các diễn viên khác trong vở kịch. Tôi tin rằng có thể có nhiều sự hợp tác hơn nữa để mang đến nhiều bất ngờ khác nhau cho khán giả, giúp mọi người hiểu sâu hơn về ngành công nghiệp giải trí đầy quyến rũ này. Những năm gần đây, khi nhắc đến diễn viên Phùng Thiệu Phong, chúng ta hiếm khi thấy các tác phẩm mới của anh được phát sóng. Rõ ràng là anh ấy đã trở nên kín tiếng hơn nhiều so với những năm trước và không còn nổi tiếng như trước. Tuy nhiên, điều không ai ngờ tới là danh tiếng của Phùng Thiệu Phong còn tốt hơn nhiều so với thời kỳ đỉnh cao của sự nổi tiếng. Đặc biệt là trong thời gian anh vừa ly hôn với Triệu Lệ Dĩnh, danh tiếng của anh thực sự chạm đáy. Hiện tại anh và Triệu Lệ Dĩnh đã ly hôn được 4 năm. Có phải trong 4 năm qua đã xảy ra chuyện gì khiến danh tiếng của Phùng Thiệu Phong được cải thiện đáng kể hay anh ấy đã có sự thay đổi nào đó không? Nói về câu chuyện nổi tiếng của Phùng Thiệu Phong, thực sự có nhiều thăng trầm, có lúc lên lúc xuống, và sự nổi tiếng của anh cũng đi kèm với nhiều mối tình lãng mạn với người nổi tiếng. Phùng Thiệu Phong sinh năm 1978 tại Thượng Hải. Gia đình anh có hoàn cảnh rất tốt. Người ta nói rằng cha của ông điều hành một doanh nghiệp dệt may và đã tích lũy được rất nhiều của cải. Lớn lên trong một gia đình như vậy, Phùng Thiệu Phong đã có đủ tự tin để theo đuổi ước mơ của mình ngay từ khi còn nhỏ. Chịu ảnh hưởng từ mẹ, ông rất yêu thích văn học và nghệ thuật. Điều đáng nói là Phùng Thiệu Phong đã có tài năng từ khi còn nhỏ. Anh ấy không chỉ thích bắt chước điệu nhảy breakdance mà còn đặc biệt giỏi kể chuyện. Khi mới 4 tuổi, anh đã giành giải nhất trong một cuộc thi kể chuyện. Có lẽ vì những tài năng này đều liên quan đến diễn xuất nên khi lớn lên, Phùng Thiệu Phong dần dần nuôi dưỡng ước mơ trở thành diễn viên. Vì vậy, trước kỳ thi tuyển sinh đại học, thầy giáo chỉ gợi ý anh thi nghệ thuật,
nhưng anh đã không chút do dự nộp đơn vào khoa diễn xuất của Học viện Điện ảnh Bắc Kinh và Học viện Hí kịch Thượng Hải. Sự thật đã chứng minh Phùng Thiệu Phong là một diễn viên bẩm sinh và anh đã nhận được giấy báo trúng tuyển từ cả Học viện Điện ảnh Bắc Kinh và Học viện Hí kịch Thượng Hải. Vì muốn gần nhà hơn, Phùng Thiệu Phong đã chọn học tại Học viện Hí kịch Thượng Hải và từ đó, anh bắt đầu theo đuổi sự nghiệp diễn xuất. Tuy nhiên, sự nghiệp diễn xuất của Phùng Thiệu Phong không mấy suôn sẻ trong vài năm đầu. Mặc dù khá điển trai khi còn trẻ, nhưng anh lại thiếu kinh nghiệm đóng phim và hiếm khi nhận được vai diễn nào. May mắn thay, anh đã không từ bỏ sự nghiệp diễn xuất của mình. Kể từ khi tốt nghiệp năm 1998, chúng ta có thể thấy số lượng phim anh tham gia đã tăng lên theo từng năm và các vai diễn của anh cũng tăng lên. Năm 2003, Phùng Thiệu Phong tham gia bộ phim truyền hình Người đẹp và ông chủ, có sự tham gia của Lâm Tâm Như và Lục Nghị. Sau sự việc này, nhiều khán giả bắt đầu có ấn tượng nhất định về Phùng Thiệu Phong. Bạn biết đấy, trong vài năm tới, Phùng Thiệu Phong đã nỗ lực hết mình trong việc đóng phim và anh ấy đã thử hầu hết mọi loại vai diễn. Trong hoàn cảnh này, Phùng Thiệu Phong vừa tiếp tục cải thiện kỹ năng diễn xuất, vừa gặp được tác phẩm làm nên tên tuổi của anh. Đó là bộ phim truyền hình Hoàng Cung năm 2011 do anh và Dương Mịch đóng chính. Bạn biết đấy, sau khi Phùng Thiệu Phong nổi tiếng, ngoài việc đóng nhiều phim truyền hình hay và sản xuất nhiều tác phẩm xuất sắc, chẳng hạn như phim truyền hình Lan Lăng Vương, chuyện tình cảm của anh cũng bắt đầu được chú ý. Cuối cùng, vào năm 2012, anh đã công khai mối quan hệ của mình với nữ diễn viên nổi tiếng Nini. Chúng ta đều biết rằng họ rất công khai về mối quan hệ của mình vào thời điểm đó và có vẻ rất tình cảm. Tuy nhiên, mối quan hệ được thế giới bên ngoài đánh giá cao này đã kết thúc chỉ sau 3 năm, mặc dù nhiều cư dân mạng vẫn cảm thấy buồn bã về mối quan hệ này. Tuy nhiên, chúng ta đều biết rằng Phùng Thiệu Phong và Nini không còn liên lạc với nhau nữa kể từ đó, và từ đó, chúng ta đã thấy được Phùng Thiệu Phong tài giỏi đến mức nào. Bởi vì sau khi chia tay với Nini, anh chưa bao giờ nhắc đến Nini trước công chúng, cũng không nói điều gì không hay về cô. Tóm lại, họ đã chia tay một cách tử tế. Có lẽ vì vậy mà dù Phùng Thiệu Phong có khá nhiều xì căng đan nhưng danh tiếng của anh trong giới giải trí vẫn khá tốt. Tuy nhiên, sau khi gặp và yêu Triệu Lệ Dĩnh, danh tiếng của anh rõ ràng đã giảm sút rất nhiều. Có thông tin cho rằng Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã nảy sinh tình cảm với nhau khi cùng quay bộ phim Tây Du Ký, Nữ Quốc. Họ sớm hợp tác lại trong bộ phim truyền hình Minh Lan Truyện, bộ phim đã trở thành câu chuyện tình yêu của họ. Chúng ta đều quen thuộc với câu chuyện sau đây. Vào tháng 10 năm 2018, cả hai chính thức tuyên bố kết hôn. Đầu năm sau, Triệu Lệ Dĩnh đã làm mẹ và sinh cho Phùng Thiệu Phong một cậu con trai tên là Tương Hương. Mặc dù họ có vẻ hạnh phúc khi kết hôn và có con nhanh chóng, nhưng cư dân mạng lại có nhiều ý kiến khác nhau về vấn đề này. Hóa ra, người ngoài đều cảm thấy khoảng cách giữa hai gia đình quá lớn. Triệu Lệ Dĩnh là mẫu phụ nữ coi trọng sự nghiệp điển hình. Chính hai lý do quan trọng này khiến thế giới bên ngoài cho rằng Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh sẽ không thể bên nhau lâu dài. Ngoài ra, luôn có tin đồn rằng cha mẹ Phùng Thiệu Phong luôn coi thường Triệu Lệ Dĩnh. Vì vậy, khi Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh chính thức tuyên bố ly hôn vào tháng 4 năm 2021, nhiều cư dân mạng đã bày tỏ sự vui mừng cho Triệu Lệ Dĩnh. Cùng lúc đó, danh tiếng của Phùng Thiệu Phong cũng tụt xuống mức thấp nhất. Chúng ta đều biết rằng trong 4 năm kể từ khi Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh đã cho ra đời rất nhiều tác phẩm xuất sắc. Cô không chỉ giành được giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất mà cô luôn khao khát mà còn phát triển rất tốt trong ngành công nghiệp điện ảnh Trung Quốc. So với vợ cũ thì sự nghiệp diễn xuất của Phùng Thiệu Phong có vẻ hơi cô đơn. Trong 4 năm trở lại đây, anh hiếm khi cho ra mắt tác phẩm mới và đôi khi phải đóng vai phụ cho các diễn viên trẻ. Mặc dù không sản xuất nhiều tác phẩm, nhưng những bộ phim anh tham gia như Home, Under the Stranger và Inside and Outside Marriage đều nhận được phản hồi tốt. Điều này đủ để thấy Phùng Thiệu Phong hiện tại rất thận trọng khi quay phim. Anh ấy chỉ chấp nhận những kịch bản chất lượng cao. Không có gì ngạc nhiên khi anh ấy có một số bộ phim bom tấn sẽ sớm ra mắt chúng ta. Bên cạnh sự nghiệp diễn xuất ổn định, không khó để nhận ra mối quan hệ của anh và vợ cũ Triệu Lệ Dĩnh cũng khá ổn định, mặc dù anh chưa từng nhắc đến Triệu Lệ Dĩnh trước công chúng. Anh ta có vẻ tàn nhẫn hơn nhiều so với Trần Tư Thành, người có thể làm bạn với vợ cũ của mình. Tuy nhiên, anh lại rất hợp với Triệu Lệ Dĩnh khi ở riêng và có ý thức về sự đúng mực.
Mỗi lần họ tụ tập riêng tư đều là để đi cùng con trai và họ có sự phân công lao động rõ ràng. Khi Triệu Lệ Dĩnh đang bận quay phim thì Phùng Thiệu Phong đang ở cùng con trai. Ban đầu, cư dân mạng đã thay đổi quan điểm về Phùng Thiệu Phong sau khi chứng kiến sự tận tâm của anh dành cho con trai. Không ngờ, danh tiếng của Triệu Lệ Dĩnh gần đây đã bị tổn hại rất nhiều vì bộ phim Vườn Rau và tin đồn tình cảm. Trong hoàn cảnh này, Phùng Thiệu Phong vốn luôn kín tiếng, chưa từng nhắc đến Triệu Lệ Dĩnh, tự nhiên danh tiếng của anh cũng khôi phục không ít. Suy cho cùng, anh ấy không có bất kỳ sự cố gây tranh cãi nào trong 4 năm qua. Ngay cả khi bị chụp ảnh trong mối quan hệ mới, anh vẫn cởi mở về điều đó mà không hề che giấu. Nhìn thấy điều này, chúng ta hiểu rõ hơn ý nghĩa của việc là 30 năm ở phía đông, 30 năm ở phía tây. Trên thực tế, chỉ cần bạn cố gắng hết sức và bỏ qua những nghi ngờ từ thế giới bên ngoài thì chỉ là vấn đề thời gian trước khi danh tiếng của bạn được cải thiện. Phùng Thiệu Phong, người hiện đang có danh tiếng tốt hơn, là ví dụ điển hình nhất.